Vì vậy, bạn đã thấy các phương trình về cách triển khai chuẩn hóa theo batch cho một lớp ẩn. Hãy xem nó phù hợp như thế nào với việc huấn luyện một mạng sâu. Ví dụ, giả sử bạn có một mạng neuron như thế này. Bạn đã thấy tôi nói trước đây rằng bạn có thể xem mỗi đơn vị ẩn như là tính toán hai thứ. Đầu tiên, nó tính Z và sau đó nó áp dụng hàm kích hoạt để tính A. Và vì vậy, bạn có thể nghĩ mỗi vòng tròn này đại diện cho một phép tính hai bước. Và tương tự cho lớp tiếp theo, đó là Z21 và A21 VV. Vì vậy, nếu bạn không áp dụng chuẩn hóa theo batch, bạn sẽ có đầu vào X đưa vào lớp ẩn đầu tiên và sau đó tính Z một trước. Và điều này được điều chỉnh bởi các tham số W1 và B1. Và thông thường, bạn sẽ đưa Z1 vào hàm kích hoạt để tính A1. Nhưng những gì chúng ta sẽ làm trong chuẩn hóa theo batch là lấy giá trị Z1 này và áp dụng chuẩn hóa theo batch. Đôi khi viết tắt là BN, và điều đó sẽ được điều chỉnh bởi các tham số beta 1 và gamma 1. Và điều này sẽ cho bạn giá trị Z1 đã chuẩn hóa mới này. Và sau đó bạn đưa nó vào hàm kích hoạt để có được A1, đó là D1 được áp dụng cho Z ngã 1. Bây giờ bạn đã thực hiện phép tính cho lớp đầu tiên, nơi bước chuẩn hóa theo batch này thực sự xảy ra, bạn biết đấy, ở giữa phép tính từ Z và A. Tiếp theo, bạn lấy giá trị A1 này và sử dụng nó để tính Z2. Và vì vậy, điều này bây giờ được điều chỉnh bởi W2, B2. Và tương tự như những gì bạn đã làm cho lớp đầu tiên, bạn sẽ lấy Z2 và áp dụng nó thông qua batch norm. Tôi sẽ viết tắt là BN bây giờ. Điều này được điều chỉnh bởi các tham số batch norm cụ thể cho lớp tiếp theo. Vì vậy, beta 2, gamma 2, và bây giờ điều này mang lại cho bạn Z ngã 2, và bạn sử dụng nó để tính A2 bằng cách áp dụng hàm khử kích hoạt. Và vân vân. Vì vậy, một lần nữa, bước chuẩn hóa theo batch, bạn biết đấy, nó diễn ra giữa việc tính Z và tính A. Và trực giác là thay vì sử dụng giá trị Z chưa chuẩn hóa, bạn sẽ sử dụng giá trị Z ngã đã chuẩn hóa. Đó là ở lớp đầu tiên. Ở lớp thứ hai cũng vậy, thay vì sử dụng giá trị Z2 chưa chuẩn hóa, bạn sẽ sử dụng giá trị Z ngã 2 đã chuẩn hóa trung bình và phương sai. Vì vậy, các tham số của mạng của bạn sẽ là W1, B1. Hóa ra chúng ta sẽ loại bỏ các tham số B, nhưng chúng ta sẽ xem lý do tại sao trong slide tiếp theo. Nhưng hiện tại, hãy tưởng tượng các tham số là như bình thường W1, B1 cho đến WL, BL. Và chúng ta đã thêm vào mạng neuron này các tham số bổ sung beta 1, gamma 1, beta 2, gamma 2, VV. Bạn biết đấy, cho mỗi lớp mà bạn đang áp dụng chuẩn hóa theo batch. Để rõ ràng, lưu ý rằng các beta ở đây, chúng không liên quan gì đến siêu tham số beta mà chúng ta đã có cho động lượng hoặc để tính toán các trung bình có trọng số theo cấp số nhân khác nhau. Bạn biết đấy, các tác giả của bài báo Adam đã sử dụng beta trong bài báo của họ để ký hiệu siêu tham số đó. Các tác giả của bài báo batch norm đã sử dụng beta để ký hiệu tham số này, nhưng đây là hai beta hoàn toàn khác nhau. Tôi quyết định giữ nguyên beta trong cả hai trường hợp nếu bạn đọc các bài báo gốc, nhưng beta 1, beta 2, VV mà Nash Norm cố gắng học là một beta khác với siêu tham số beta được sử dụng trong động lượng và trong các thuật toán Adam và ERMS-Prop. Nhưng bây giờ đây là các tham số mới của thuật toán của bạn. Sau đó bạn sẽ sử dụng bất kỳ tối ưu hóa nào bạn muốn, chẳng hạn như gradient descent để thực hiện nó. Ví dụ, bạn có thể tính d beta L cho một lớp nhất định, và sau đó cập nhật các tham số. Beta được cập nhật là beta trừ đi tốc độ học nhân với d beta L. Và bạn cũng có thể sử dụng Adam hoặc ERMS-Prop hoặc động lượng để cập nhật các tham số beta và gamma, không chỉ gradient descent. Và mặc dù trong video trước, tôi đã giải thích hoạt động của chuẩn hóa theo batch, tính toán giá trị trung bình và phương sai, trừ và chia cho chúng. Nếu bạn đang sử dụng một
Khung lập trình học sâu, thông thường bạn sẽ không phải tự mình thực hiện bước chuẩn hóa theo batch hoặc lớp chuẩn hóa theo batch. Trong một số khung lập trình, nó có thể chỉ là một dòng mã. Ví dụ, trong khung TensorFlow, bạn có thể thực hiện chuẩn hóa batch với bạn biết đấy hàm này. Chúng ta sẽ nói thêm về các khung lập trình sau, nhưng trong thực tế, bạn có thể không cần phải tự mình thực hiện tất cả các chi tiết này, nhưng vẫn đáng để biết nó hoạt động như thế nào, để bạn có thể hiểu rõ hơn về những gì mã của bạn đang làm. Nhưng việc thực hiện chuẩn hóa theo batch thường, bạn biết đấy, giống như một dòng mã trong các khung học sâu. Hiện tại, chúng ta đã nói về chuẩn hóa theo batch như thể bạn đang huấn luyện trên toàn bộ trang web huấn luyện của mình, như thể bạn đang sử dụng batch gradient descent. Trong thực tế, chuẩn hóa theo batch thường được áp dụng với các mini batch của tập huấn luyện của bạn. Vì vậy, cách bạn thực sự áp dụng chuẩn hóa theo batch là bạn lấy mini batch đầu tiên của mình và tính Z1, giống như chúng ta đã làm trên slide trước bằng cách sử dụng các tham số W1, B1 và sau đó bạn lấy chỉ mini batch này và tính giá trị trung bình và phương sai của Z1 chỉ trên mini batch này. Và sau đó chuẩn hóa theo batch sẽ trừ đi giá trị trung bình và chia cho độ lệch chuẩn, và sau đó thay đổi tỷ lệ bằng beta 1, gamma 1 để cung cấp cho bạn Z1. Và tất cả điều này là trên mini batch đầu tiên. Sau đó, bạn sẽ áp dụng hàm kích hoạt, bạn biết đấy, để có được A1. Và sau đó bạn tính Z2 bằng cách sử dụng W2, B2, VV. Vì vậy, bạn thực hiện tất cả những điều này để thực hiện một bước, chẳng hạn như gradient descent trên mini batch đầu tiên, và sau đó bạn chuyển sang mini batch thứ 2x2, và bạn làm điều gì đó tương tự, phải không? Nơi bạn bây giờ tính Z1 trên mini batch thứ 2, và sau đó sử dụng chuẩn hóa theo batch để tính Z1 ngã. Và ở đây trong bước chuẩn hóa theo batch này, bạn sẽ chuẩn hóa Z ngã chỉ sử dụng dữ liệu trong mini batch thứ 2 của bạn. Vì vậy, bước chuẩn hóa theo batch ở đây đang xem xét các ví dụ trong mini batch thứ 2 của bạn, tính giá trị trung bình và phương sai của Z1 chỉ trên mini batch đó, và sau đó thay đổi tỷ lệ bằng beta và gamma để có được Z ngã, VV. Và bạn làm điều này với mini batch thứ 3 và tiếp tục huấn luyện. Bây giờ, có một chi tiết về tham số hóa mà tôi muốn làm rõ. Đó là trước đây tôi đã nói rằng các tham số là WL, BL cho mỗi lớp cũng như beta L và gamma L. Bây giờ hãy chú ý rằng cách ZL được tính như sau. ZL bằng WL nhân với A của L-1. Cộng với B của L. Nhưng những gì chuẩn hóa theo batch thực hiện là nó sẽ xem xét mini batch và chuẩn hóa GL để đầu tiên có trung bình bằng 0 và phương sai chuẩn, và sau đó điều chỉnh lại tỷ lệ bằng beta và gamma. Nhưng điều đó có nghĩa là bất kỳ giá trị nào của BL thực sự sẽ bị trừ đi, bởi vì trong bước chuẩn hóa theo batch đó, bạn sẽ tính giá trị trung bình của các GL và sau đó trừ đi giá trị trung bình. Và vì vậy, việc thêm bất kỳ hằng số nào vào tất cả các ví dụ trong một mini batch trung bình, nó không thay đổi bất cứ điều gì, bởi vì bất kỳ hằng số nào bạn thêm vào sẽ bị loại bỏ bởi bước trừ trung bình. Vì vậy, nếu bạn đang sử dụng chuẩn hóa theo batch, bạn thực sự có thể loại bỏ tham số đó, hoặc nếu bạn muốn, hãy nghĩ về nó như là đặt nó vĩnh viễn thành không. Vì vậy, sau đó tham số hóa trở thành GL chỉ là WL nhân với ao-1, và sau đó bạn tính GL đã chuẩn hóa. Và khi bạn tính Z ngã bằng gamma GL cộng với beta, cuối cùng bạn sử dụng tham số beta L này để quyết định giá trị trung bình của Z ngã L là bao nhiêu. Đó là những gì được chuyển đến lớp tiếp theo. Vì vậy, chỉ để tóm tắt lại, vì chuẩn hóa theo batch làm cho giá trị trung bình của các giá trị GL này trong lớp bằng 0, nên không có lý do gì để có tham số BL này, và vì vậy, tốt hơn hết bạn nên loại bỏ nó, và thay vào đó, nó được thay thế bằng beta L. Đó là một tham số kiểm soát mà cuối cùng ảnh hưởng đến các số hạng dịch chuyển hoặc độ lệch. Cuối cùng, hãy nhớ rằng chiều của GL, bởi vì nếu bạn đang thực hiện điều này trên một ví dụ, sẽ là NL nhân 1. Và vì vậy, BL có chiều NL nhân 1 nếu NL là số đơn vị ẩn trong lớp L,
và vì vậy, chiều của beta L và gamma L cũng sẽ là NL nhân 1. Bởi vì đó là số đơn vị ẩn mà bạn có. Bạn có NL đơn vị ẩn, và vì vậy, beta L và gamma L được sử dụng để điều chỉnh tỷ lệ trung bình và phương sai của mỗi đơn vị ẩn theo bất kỳ giá trị nào mà mạng muốn đặt chúng. Vì vậy, hãy kết hợp tất cả lại với nhau và mô tả cách bạn có thể thực hiện gradient descent bằng cách sử dụng chuẩn hóa theo batch. Giả sử bạn đang sử dụng mini batch gradient descent, bạn lặp lại cho thê bằng 1 đến số lượng mini batch. Bạn sẽ thực hiện lan truyền thuận trên mini batch XT và thực hiện lan truyền thuận trong mỗi lớp ẩn. Sử dụng chuẩn hóa theo batch để thay thế GL bằng Z ngã L, và điều này đảm bảo rằng trong mini batch đó, giá trị Z cuối cùng có một số trung bình và phương sai đã chuẩn hóa, và các giá trị và phiên bản có trung bình và phương sai đã chuẩn hóa là Z ngã L này. Và sau đó bạn sử dụng lan truyền ngược để tính dW, dB cho tất cả các giá trị của L, d beta, d gamma. Mặc dù về mặt kỹ thuật, vì chúng ta đã loại bỏ B, nên điều này thực sự biến mất, và cuối cùng bạn sẽ cập nhật các tham số. Vì vậy, bạn biết đấy, W được cập nhật là W trừ đi tốc độ học nhân với cái này như bình thường. Beta được cập nhật là beta trừ đi tốc độ học nhân với dB, và tương tự cho gamma. Và nếu bạn đã tính các gradient như sau, bạn có thể sử dụng gradient descent. Đó là những gì tôi đã viết ở đây. Nhưng điều này cũng hoạt động với gradient descent với động lượng, hoặc LMS prop hoặc Adam. Trong đó, thay vì thực hiện cập nhật gradient descent này, bạn có thể sử dụng các cập nhật được cung cấp bởi các thuật toán khác này, như chúng ta đã thảo luận trong các video của tuần trước. Vì vậy, các thuật toán tối ưu hóa khác này cũng có thể được sử dụng để cập nhật các tham số beta và gamma mà chuẩn hóa theo batch đã thêm vào thuật toán của bạn. Vì vậy, tôi hy vọng điều đó mang lại cho bạn cảm giác về cách bạn có thể thực hiện chuẩn hóa theo batch từ đầu nếu bạn muốn. Nếu bạn đang sử dụng một trong các khung lập trình học sâu mà chúng ta sẽ nói thêm sau, hy vọng bạn có thể gọi việc triển khai của người khác trong khung lập trình. Điều này sẽ giúp việc sử dụng chuẩn hóa theo batch dễ dàng hơn nhiều. Bây giờ, trong trường hợp chuẩn hóa theo batch vẫn có vẻ hơi bí ẩn. Nếu bạn vẫn không chắc chắn tại sao nó lại tăng tốc độ huấn luyện